Chào các cô chú, anh chị và các bạn. Hello cả nhà. Hôm nay Sài Gòn Mãi Nhớ xin chia sẻ đến cả nhà những hình ảnh trên đường Trần Quang Khải thuộc phường Tân Định, quận Nhất nha cả nhà. Mình sẽ bắt đầu từ bên phải đường. Tiệm ảnh màu Thanh Tuyền tại số 2 Trần Quang Khải. Tòa nhà công ty bảo hiểm Bảo Việt Phú Mỹ là số 8 Trần Quang Khải, phường Tân Định, quận Nhất. Hiệu ảnh Ngọc Chương 20B Trần Quang Khải đã có mặt rất lâu năm ở đây. Đây là đường vô chung cư 44B Trần Quang Khải, quận Nhất. Quán cà phê Phúc Long rất sang trọng lịch sự tại số 46 Trần Quang Khải, quận Nhất. Đây là hẻm 54 Trần Quang Khải, đường vô chùa Tam Bảo. Trung tâm văn hóa đa năng IMC Tower tại số 62 Trần Quang Khải, quận Nhất. Nơi này ngày xưa có rạp chiếu bóng văn hoa đa cao. Hiện cũng có một rạp phim CGV ở trong tòa nhà mới này. Chốt đèn tín hiệu giao thông này là ngã ba Trần Quang Khải, Trần Nguyên Đán. Điểm giao dịch Eximbank tại số 78 Trần Quang Khải, phường Tân Định, quận Nhất. Chỗ có lá cờ đỏ phía trước là Trung tâm Ngoại ngữ Tinh học, số 94 Trần Quang Khải. Công ty cổ phần tư vấn kiến trúc và xây dựng thành phố Hồ Chí Minh, số 98 Trần Quang Khải, quận Nhất. Mảnh đất 100 Trần Quang Khải mấy năm trước là văn phòng 2 chi cục thuế quận Nhất, hiện đang bỏ trống. Tiệm mì Quảng Hai Chị Em nhìn rất thoáng mát, sạch sẽ tại số 114D Trần Quang Khải. Chỗ này là Đình Nghĩa Hòa, số 124 Trần Quang Khải, phường Tân Định, quận Nhất. Tòa nhà văn phòng Akuruhi tại 124 Trần Quang Khải, quận Nhất.
Đây là chỗ giao lộ gồm 5 ngã: Trần Quang Khải, Trần Khắc Chân, Nguyễn Hữu Cầu và Nguyễn Phi Khanh. Kế bên bản hiệu F88 là hẻm 152, có nhà may Đức Tân Bố Già, chuyên Âu phục nam. Tiệm có sẵn vải luôn, nên dân văn phòng rất tin cậy lựa chọn may quần tây và vest ở đây. Tiệm chuyên bán bánh bía lạp xưởng Công Lập Thành, Sóc Trăng, tại số 154 Trần Quang Khải. Đây là giao lộ Trần Quang Khải, Trần Nhật Duật. Phòng giao dịch của Ngân hàng Xây dựng CBbank tại 186B Trần Quang Khải. Trụ sở Nam Á Bank tại số 190 Bích Trần Quang Khải, quận Nhất. Quán cơm tấm Kiều Giang nổi tiếng ngon tại số 192E Trần Quang Khải, quận Nhất. Chỗ này là cơ sở D của Đại học Kinh tế, là địa điểm đào tạo chính thức của Viện ISP. Địa chỉ 196 Trần Quang Khải. Tòa nhà cao cao bên trong chỗ này là chung cư mới Horizon Tower 214 Trần Quang Khải. Giờ mời cả nhà chuyển sang xem tiếp bên trái đường nha cả nhà.
Quang Nam Phật Đường tại số 17 Trần Quang Khải, phường Tân Định, quận Nhất. Bưu điện Đa Cao trực thuộc VNPost tại số 19 Trần Quang Khải. Đình Nam Chơn, một trong những ngôi đình rất lâu đời tại vùng đất này. Địa chỉ 29 Trần Quang Khải, phường Tân Định, quận Nhất. Căn nhà đang sửa chữa này là nhà hàng Hương Trúc Mai, 53 Trần Quang Khải, quận Nhất. Phòng giao dịch Ngân hàng Ngoại thương Vietcombank tại số 61 Trần Quang Khải. Di động Việt là cửa hàng chuyên bán điện thoại và các loại phụ kiện tại số 77 Trần Quang Khải, quận Nhất. Ảnh diện Suri, chuyên chụp ảnh cho em bé và gia đình tại số 91 Trần Quang Khải. Showroom đèn Cavani, 97 Trần Quang Khải. Tòa nhà này là Chi cục thuế quận Nhất, địa chỉ 115 Trần Quang Khải. Chỗ này có quán cà phê Đỗ Phủ là Bảo tàng Biệt động Sài Gòn, 145 Trần Quang Khải. Ngoài nơi này thì còn một quán cà phê Đỗ Phủ tại số 113A Đặng Dung là hai địa điểm nằm trong tour Ký ức Biệt động Sài Gòn của Sài Gòn Tourist.
Đây là hẻm 149 Trần Quang Khải. Chỗ này còn lại cái nền nhà giống như của một ngôi đình hay một ngôi chùa gì trước đó nè cả nhà. Nhà Mai Đại Hương, chuyên vét tông, ở số 153A Trần Quang Khải, phường Tân Định, quận Nhất. Đình Phú Hòa cũng là một ngôi đình rất lâu năm tại đây, địa chỉ 159 Trần Quang Khải, quận Nhất. Đây là giao lộ Trần Quang Khải, Bà Lê Chân, đối diện là đường Trần Nhật Duật. Nhà hàng Thái Châu, địa chỉ 215-217 Trần Quang Khải, phường Tân Định, quận Nhất. Chỗ này là Ủy ban Nhân dân phường Tân Định, 227 Trần Quang Khải. Công ty Nguyên Kim, chuyên bán laptop, desktop, tại số 245B Trần Quang Khải, quận Nhất. Đến đây là đã hết đường Trần Quang Khải rồi đó cả nhà. Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.